gặp nhau phút đầu từ ánh mắt anh đã trao nụ cười. Khẽ ngại ngùng anh nói mình cầm tay nhé, đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào. Nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen về một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Vượt qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Dần hờn trách móc, lo sợ mất nhau, xin hãy tự vào vai nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước, cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời, mãi mãi ta là của nhau. Miếng cao ngày xưa, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày này kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khan khiết. Sẽ kết xây thơ hồng đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng. Thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương, đang đang đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày này.
vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khan khít. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cao. Tình đang duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến huyền ương. Tình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cầu ngày xưa chữ tình chữ duyên gia đình. Thì cũng như sự bàn bạc và thống nhất của hai gia đình thì ngày hôm nay thì là gia đình là làm cái lễ để hỏi để cho hai cháu là xây dựng gia đình. Thì gia đình bên gái chúng tôi thì chồng xin giới thiệu là đứng trong cùng là coi như hai vợ chồng của con là cháu Hiền, và đây là mẹ nội, đây mẹ ngoài, đây là ông trưởng họ, và tôi là bà cá, đây là O, tôi đây là Cầu, và đây là em trai của Hiền. Còn nói chung gia đình thì đủ, nhưng mà đại diện như vậy con em ngồi dưới thì trước hết thì cũng xin nhận cái lễ, trước hết thì vào việc ấy, gia đình chúng tôi cũng xin nhận cái lễ của nhà trai. Mừng ngày tươi đẹp nhất với đôi bạn của chúng ta, trọn đời sẽ yêu nhau mãi không rời xa. Tình dâng ngát muôn ý thơ, đôi tim cùng hòa nhịp trong giấc mơ. Forever ngày 2 tháng 8 năm 18 nhằm ngày 21 tháng 6 Mậu Tuất, chú con có con gái để duyên cùng Lê danh Lê Quách Tĩnh, con của ông Lê Hồng Minh, bà Nguyễn Thị Ngoan Thị Hường, cụ tài 45A Lê Thành Đồng, Phương Hải, thằng tổ mới. Thank you.
Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu mình. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia, sẽ kết tình đôi lứa thắm tô mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây những bài ca rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay đang
lòng anh hạnh phúc khi anh có em bên cạnh. Dường như cuộc sống đã đổi thay, thêm nhiều những tiếng cười và nhiều những ước mơ. Một người cho anh biết yêu là gì. Ngoài kia thế giới đôi chân biết đi nơi nào, tìm đâu một nửa để rồi yêu, để rồi những lúc buồn sẽ cùng nhau sớt chia, cùng nhau xây tương lai, xây ước mơ. Trên đường anh tìm kiếm đã biết bao lần đau buồn, và rồi gặp được em làm lòng anh ấm lại, biết nghĩ suy thiệt hơn, biết sống cho ngày mai. Từng ngày anh lại thấy yêu và nhớ em nhiều hơn. Mỗi lần xa là nhớ, chỉ muốn mau được quay về, để lại được bên nhau, lại được rộn ràng trong hạnh phúc. Chỉ thế thôi mà vui. Và giờ nơi giao đường, nguyện thề ta sẽ viết nên hạnh phúc, nên vợ chồng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thật thiên thần ơi nó đến đây cho bao nhiêu yêu thương anh nồng say cho mong tôi dường như tan biến đêm nay. Baby sao khi bên anh lòng em chưa xuyên sao chưa có lẽ sâu yêu em đã trao nắm đôi tay mình đi đến cuối con đường này. Na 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 như những lúc ta bên nhau hơi em còn nơi đây. Na na trong lòng anh chỉ có mỗi riêng. Thank you.
cảm ơn em, tình yêu của anh đã mang đến phút giây dịu kỳ, cho nụ cười hé nở trên môi, cho cuộc đời một sức sống mới. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Một nụ hôn ngọt ngào ấm áp, xua tan đi lạnh giá mùa đông, cho nụ hồng tung cánh đón xuân về. Cảm ơn em, một mùa xuân tình yêu của anh. Bên nhau cùng bao yêu thương nồng nàn, dù phong ba bao tố không làm tình yêu phai tàn. Xin cho mai sau bên em tình này không rời, hãy hứa sẽ mãi bên nhau không cách xa. Mang đến phút giây dịu kỳ, cho nụ cười hé nở trên môi, cho cuộc đời một sức sống mới. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Cảm ơn em, tình yêu của anh. Một nụ hôn ngọt ngào ấm áp, xua tan đi lạnh giá mùa đông, cho nụ hồng em. Một mùa xuân tình yêu của anh. Bên nhau cùng bao yêu thương nồng nàn, dù phong ba bao tố không làm tình yêu phai tàn. Xin cho mai sau bên em tình này không rời, hãy hứa sẽ mãi bên nhau không cách xa. Giấc mơ bên nhau cùng bao yêu thương nồng nàn, dù phong ba bao tố không làm tình yêu phai tàn. Xin cho mai sau bên em tình này không rời, hãy hứa sẽ mãi bên nhau không cách xa. Come on.
lòng thầm mơ được sánh đôi, dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay.
xin được hân hoan chào đón sự có mặt của toàn thể quý vị quan khách, quan viên hai họ và quý bạn bè, đồng nghiệp của gia đình, của chú rể và cô dâu đã về tại Mường Thanh Luxury để chung mua tiệc rượu, chung mừng hạnh phúc cho Quế Tính và Ngọc Huyền trong buổi chiều ngày hôm nay. Và lời đầu tiên, Hải Bằng xin được thay lời cho đại gia đình hạnh phúc xin kính gửi đến tất cả quý vị một lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa tất cả quý vị, tình yêu là năm, là tháng, ngọt bùi cay đắng có nhau. Tình yêu là khi tóc bạc, vẫn xanh giấc mộng ban đầu. Chúng ta đang được minh chứng nét mặt tươi vui, nụ cười rạng rỡ và những bước đi đầu tiên thật vững chãi, tự tin trên con đường mang tên hạnh phúc. Con đường mà Quyết Tĩnh và Ngọc Huyền, họ đã nguyện sẽ cùng nắm tay nhau thật chặt, cùng nhau vượt qua mọi khó khăn, thử thách trên bước đường đời để cùng nhau xây dựng một mái ấm gia đình hạnh phúc. Một sự kết hợp vô cùng hoàn hảo. Và xin mời quý vị hãy dành cho chú rể cô dâu một tràng pháo tay thật lớn nữa để chúc mừng. Và bức tranh bức tranh rộn ràng tương vui của chú rể và cô dâu chính là tứ thân phụ mẫu, những người đã vất vả sinh con ra, nuôi con khôn lớn trưởng thành. Và ngày hôm nay, các ông, các bà cũng thực sự sung sướng và hạnh phúc biết bao nhiêu khi được bước theo các con trước sự chúc mừng ngợi ca của gia đình, bạn bè và người thân. Và trong giây phút trang trọng này, chúng tôi cũng xin giới thiệu đến toàn thể mọi người sự hiện diện của tứ thân phụ mẫu để quý vị tiện bề chúc mừng. Và về phía đại diện gia đình họ nhà trai, xin được trân trọng kính giới thiệu và gửi lời chúc mừng đến hai ông bà Lê Hồng Minh và Nguyễn Thị Hường đến từ số nhà 45A Lê Thành Đồng, Đồng Hới, Quảng Bình, là song thân phụ mẫu của Út Nam, Lê Quyết Tĩnh. Xin mời quý vị một tràng pháo tay thật lớn để chào mừng. Và song hành trên cánh diệp hồng báo tin vui mừng hạnh phúc của gia đình truyền đến tất cả quý vị, chúng tôi xin được gửi lời chúc mừng đến hai ông bà Đỗ Văn Ngọ và Đoàn Thị Hồng Vĩnh đến từ số nhà 132 Nguyễn Hữu Cảnh, Quán Hào, Quảng Ninh, Quảng Bình, là song thân phụ mẫu của quý nữ Đỗ Nữ Ngọc Huyền. Một tràng pháo tay thật lớn nữa để chào mừng. Và kính thưa tất cả quý vị, có được duyên hạnh phúc như ngày hôm nay, đôi bạn trẻ Ngọc Huyền và Quyết Tĩnh họ đã thầm cảm ơn ông Tơ Duyên, bà Nguyệt Lão đã xe nên một mối duyên lành. Và ngày hôm nay họ thực sự sung sướng và hạnh phúc khi được đứng tại đây ra mắt cùng toàn thể quý quan khách, quan viên và quý bạn bè. Và bây giờ xin mời tất cả mọi người, chúng ta hãy cùng một lần nữa tập trung ánh mắt của mình về trung tâm sân khấu tình yêu để cùng minh chứng cho những khoảnh khắc thăng hoa, ngập tràn tình yêu và hạnh phúc trong cuộc đời của chú rể và cô dâu thông qua những nghi thức thật đẹp trong ngày lễ ra mắt. Và đầu tiên, xin mời hai em sẽ cùng nắm tay nhau tiến về bên trái của lễ đài hạnh phúc, chung tay cắt bánh trong ngày thành hôn. Kính thưa tất cả quý vị, những tầng bánh cưới ngọt ngào cũng tượng trưng cho những lời thề non, hẹn biển của chú rể và cô dâu. Và với nghi thức cắt bánh hạnh phúc, để từ đây hai bạn Quyết Tĩnh và Ngọc Huyền, họ sẽ cùng biết sẻ chia cho nhau những niềm vui, hạnh phúc, ngọt ngào trong cuộc sống vợ chồng. Và tiếp theo sẽ là nghi thức rót rượu chồng bánh trong ngày hạnh phúc. Xin mời chú rể và cô dâu. Yêu anh xin em yêu thương, từ trong đáy tim em. Xin em mang cho anh tin yêu, đừng cho dối gian. Anh hứa với em rằng nụ hôn hôm nay ngàn sao không phai tình anh cho em. Dù bao xuân qua còn tươi mãi, khi ta bên nhau hay khi mình xa cách đôi nơi. Cho mãi sau tình không phôi phai, và mong sao cho lời em nói hòa nhịp theo trái tim của anh.
bây giờ xin mời hai em sẽ nhận lấy hai ly rượu của mình, cùng tiến về giữa trung tâm sân khấu tình yêu để cùng nhau thực hiện một cái ước đẹp lãng mạn và thiêng liêng nhất trong buổi lễ ngày hôm nay. Và kính thưa tất cả quý vị, em như một chén rượu cay, anh chưa nhấc miệng đã say mê tình. Và xin mời hai bạn sẽ cùng chéo tay nhau uống cạn ly rượu tình hạnh phúc. Mời đại diện hai gia đình sẽ cùng tiến lại chạm gốc cái tình thông gia tri kỷ. Và xin mời quý vị hãy dành cho đại gia đình chúng tôi một tràng pháo tay lớn nhất để chúc mừng. Xin mời. Ta chúc hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, ngày hôm nay chính là ngày tốt là tháng lành đã được hai gia đình chúng tôi lựa chọn tổ chức tiệc rượu để chúc mừng hạnh phúc cho Quyết Tính và Ngọc Huyền đã nên duyên chọn vợ. Và nhận được những tình cảm mà tất cả quý vị đã sắp xếp thời gian công việc về tại đây thì đấy là những tình cảm vô cùng đáng quý và đáng trân trọng. Và để đáp lại tấm thiện tình của tất cả quý vị, ngay bây giờ xin được trân trọng kính mời đại diện hai gia đình sẽ có lời phát biểu lời cảm ơn gửi đến tất cả mọi người. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa các ông, các bà, các anh, các chị, kính thưa bà con hai họ và bạn bè gần xa, hôm nay ngày 5 tháng 8 năm 2018 nhằm ngày 24 tháng 6 năm Mậu Tuất, được sự đồng ý của chính quyền địa phương và lãnh đạo hai cơ quan, hai gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn cho hai con chúng tôi là Lê Quất Tín và đồ nữ Ngọc Huyền. Sự hiện diện của quý vị khách quý là niềm vinh hạnh lớn cho hai gia đình chúng tôi. Thay mặt hai gia đình xin chân thành cảm ơn và kính chúc sức khỏe, chúc mọi điều tốt đẹp, may mắn đến với quý ông, quý bà, quý anh, quý chị, bà con hai họ và bạn bè gần xa. Xin mời toàn thể hôn trường chúng ta nâng ly để chúc phúc cho hai con chúng tôi. Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn. Vâng, rất tuyệt vời. Xin cảm ơn những tràng pháo tay mà tất cả quý vị đã dành cho lời phát biểu, những tình cảm từ tận đáy lòng mình mà đại diện hai gia đình của chúng tôi vừa gửi đến tất cả quý vị. Và bây giờ xin mời đại gia đình hạnh phúc sẽ nhẹ nhàng tiến đến từng màn tiệc để cùng nâng cốc cảm ơn những tình cảm thân thương mà tất cả quý quan khách, quan viên, quý bạn bè, đồng nghiệp có mặt trong hôn trường ngày hôm nay. Xin cảm ơn và xin trân trọng kính mời. Trong mơ ơi rất mãi sao tuyệt vời.
con tim khẽ nói yêu nhau mãi nhé. Đừng để chuyện tình mình chỉ là cơn gió thoáng qua. Từ ngày hôm nay đến mãi sau này em sẽ yêu hoài một hình bóng thôi. Qua bao sóng gió mình về bên nhau, tình mình thật tuyệt vời từ ngày đôi ta có nhau. Này người yêu ơi, nụ hôn thắm trao người thỏa mong chờ. Đôi ta sẽ mãi có nhau, từ nay đôi ta bên nhau đến mai sau. Dù cho mai đây xuân xanh có phai màu, mình còn yêu mãi. Dù mai sóng gió có đến với ta, người yêu em ơi nếu có cách xa, thì tình yêu kia dẫn lối đôi ta về đây với nhau. Gió bắt vào nào có nơi đâu ta yêu ta quý, nơi đây quê mẹ yêu thương chân chiều. Cho quê ta đẹp mãi câu hò Quảng Bình ơi, tiếng hát ơi vui như ngày hồi. Có phải em cô gái Đại Phong đi trên đồng lúa bơ đêm vắng nhà gió mát một miền nước non một trời huyền thoại cho tương lai về thành phố mới để thắm năm hoa hồng thơm ngát. Câu ca xưa còn vọng mãi đất này Quảng Bình ơi. Xưa tiếng hát ngân nga
sao lòng rào rừng. Anh đến giàn hoa thì hoa kia đã nở hết dần rồi, thương lại càng thương. Trước ngõ nhà ai đôi lửa đau duyên, chắp môi tim từ câu hò điều vì một miền quê đậm đà tinh sử nghề khắp quê nhà đường thắm khúc dân ca cùng chung một chút gừng cay một hạt muối mặn để xoay trọn đời mặn để say tròn đời. Sao lòng rào rực, anh đến giàn hoa thì hoa kia đã nở hết dần rồi, thương lại càng thương. Nước ngõ nhà ai đôi lửa trao duyên, chắp những môi tim từ câu hò điều vì một miền quê đậm đà tinh sử nghề khắp quê nhà đường thắm khúc dân ca cùng chung một chút gừng cay một hạt muối mặn để xoay tròn một chút gừng cay một hạt muối mặn để xoay tròn. Hãy
xuân tháng ấy làm lu vẫn có người thương nhớ, thương nhớ. Người chờ núi rừng chín bậc nghiêng nghiêng, tuổi âu thơ ta lớn lên ở đó, cây muông xanh qua bóng quân chín đỏ, đầu cầu thang ngồi đón mẹ về. Chúng mình lớn rồi tính tẩu xó xỉnh, cùng hát then sao vòng tay bèn lên mái cánh xa anh ra đi bộ đội, đầu cầu thang dấu chân anh vẫn anh ngơ ngơ nhìn theo bóng ai. Ai yêu cô bác
còn. Kẻ nói yêu nhau mãi nhé, đừng để cuộc tình này chỉ là cơn gió thoáng qua. Từ ngày hôm nay đến mãi sau này, em sẽ yêu hoài một hình bóng thôi. Qua bao sóng gió mình về bên nhau, cuộc tình thật tuyệt vời từ ngày đôi ta có nhau. Này người yêu ơi, nụ hôn thắm trao người thỏa mong chờ đôi ta bấy lâu. Và từ nay đôi ta sẽ mãi có nhau, từ nay đôi ta bên nhau đến mai sau. Dù cho mai đây xuân xanh có phai màu, mình còn yêu mãi. Dù mai sóng gió có đến với ta, người yêu em ơi, nếu có cách xa thì tình yêu kia dẫn lối đôi ta về đây với nhau. Con tim khẽ nói yêu nhau mãi nhé, đừng để cuộc tình này chỉ là cơn gió thoáng qua. Từ ngày hôm nay đến mãi sau này, em sẽ yêu hoài một hình bóng thôi. Qua bao sóng gió mình về bên nhau, cuộc tình thật tuyệt vời từ ngày đôi ta có nhau. Này người yêu, nụ hôn thắm trao người thỏa mong chờ đôi ta bấy lâu. Và từ nay đôi ta sẽ mãi có nhau, từ nay đôi ta bên nhau đến mai sau. Dù cho mai đây xuân xanh có phai màu, mình còn yêu mãi. Dù mai sóng gió
có đến với ta. Người yêu em ơi, nếu có cách xa thì tình yêu kia dẫn lối đôi ta về đây với nhau. Đã qua rồi ngày đôi ta khát khao, chiếc hôn đầu ngọt ngào trên khóe môi. Đã qua rồi ngày đôi ta cách xa, từng đêm mơ đến nhau. Và từ nay đôi ta sẽ mãi có nhau, từ nay đôi ta bên nhau đến mai sau. Dù chờ mai đây xuân xanh có phai màu, mình còn yêu mãi. Dù mai sóng gió có đến với ta, người yêu em ơi,